Xin chào các bạn, mình tiếp tục hướng dẫn các bạn chi tiết cách tải mod skin trang phục Zictor Susanoo anh em nhé. Anh em hãy tải cho mình cái phần mềm Zachiever về anh em ơi. Sau khi tải xong cái phần mềm này, anh em ấn vào đường link phía dưới phần kênh YouTube của mình đấy, nó sẽ hiện một cái giao diện như thế này. Ở đây mình yêu cầu là subscribe em nhé, subscribe và bật chuông thông báo anh em nhé. Để mở cái tab này, anh em ấn vào cái dấu ba chấm trên góc màn hình này, ấn vào mở trong cho me này. Sau khi mở cho me xong, anh em kéo xuống, ấn vào sub và hit band này. Anh em thông cảm nhé, mình để sub like và bật chuông như vậy nhằm mục đích là tạo liên kết giữa mình và các bạn thôi, để các bạn nhận được những video mới nhất của mình thôi. Anh em rất thông cảm được đó nhé. Sau khi mở xong ấy, đăng ký kênh xong ấy và bật chuông xong ấy, anh em ấn vào cái dấu gạch ba chấm của góc màn hình của các bạn ấy. Đấy, kéo lại mở cái tab ra. Cái phần cho mèo các bạn vừa tải mở ra đấy, ấn vào mở khóa này, đấy nó sẽ tích xanh rồi. Bạn nào bật sub với cả đăng ký kênh xong thì nó mới mở tích xanh em nhé, không ấn vào nó sẽ không mở đâu. Tiếp tục mở cho mình này. Rồi, nó hiện lên một cái tệp là Zictor Susanoo em.zip anh em nhé. Ấn vào góc mũi tên màn hình ấy, mũi tên này. Như vậy là nó đã tải về máy rồi này. Của mình nó tải về đấy, mình quên mình chưa xóa ra. Chắc nó sẽ ra một cái tệp 1 nữa anh em ạ. Đây, đây mình tải lại cho anh em xem thôi. Ok, sau khi tải xong rồi này, em quay lại cái Zachiever này, vào phần download này. Đấy, của mình hiện là cái tệp 1 này, mình xóa bớt một cái đi. Rồi, ở đây anh em mở cái Zictor Susanoo.zip nha anh em nhé. Ấn vào giải lén tại đây này, áp dụng cho tất cả tệp này, thay thế này. Đấy, nó ra một cái tệp mở Zictor Susanoo anh em nhé. Mở ra, tại đây các bạn ấn vào file này, giữ khoảng 2 giây, sao chép này. Ấn vào mũi tên góc trên thanh công cụ này, kéo xuống bộ nhớ thiết bị này, Android này, data này, kéo xuống tìm cho mình mục com.ganana.game.kgvl, có biểu tượng của Liên Quân nhé anh em nhé, XT không phải. Tại đây các bạn dán vào nó xong thôi, áp dụng cho các cái tệp này, thay thế này. Như vậy là các bạn đã tải xong cái phần mềm mod skin trang phục Zictor Susanoo anh em nhé. Chúc em chơi game vui vẻ ạ.